ngàn dân nghe trang sơn hào nguy biên thần thu đằng đằng biên thủy sung trương. Kính thưa quý thính giả, sau đây là hịch truyền từ Tổ quốc, tác giả Võ Đại Tôn Hoàng Phong Linh. Ông viết khi nhận được tin Trung Cộng chính thức sáp nhập hành chánh kể từ ngày 2 tháng 12 2007, quần đảo Trường Sa, Hoàng Sa, Trung Sa của Việt Nam thành huyện Tam Sa, trực thuộc tỉnh Hải Nam của Trung Cộng, do Đảng Cộng sản Việt Nam dâng hiến. Ông cha ta vạch kiếm chỉ lòng sông, chân vững thạch, tay chống trời ngạo nghễ, chí đại bàng vượt muôn ngàn sóng bể, thách trùng dương đi mở rộng cõi bờ. Hải đảo xa xôi thế máu dựng cờ, rồng tung cánh dập trời nam hiển hách, vó ngựa hung nô bao lần quét sạch, chặn xâm lăng qua khí phách kiêu hùng. Mấy nghìn năm sâu rễ bách tùng, gươm chém đá, đá mòn, gươm vẫn sắc. Gốc tre thiêng làm kinh hoàng phương Bắc, cọc đằng giang xuyên thủng mộng quân thổ. Từ Diên Hồng cho đến chốn Thảo Lư, lời tâm nguyện chung lòng lo giữ nước. Bành tượng uy linh chắn ngang bạo ngược, đống đa mồ bia sử sáng nghìn năm. Dù phong ba theo mệnh nước thăng trầm, luôn giữ vững từng dòng sông đỉnh núi. Từ Ải Nam Quan đến Cà Mau đất mũi, là của ta xuyên suốt ba miền. Từ dãy Trường Sơn ôm ấp khí hùng thiêng, thân đại thổ cũng nguyên lòng trung dạ. Tất cả, dù là máu xương, khô cằn sỏi đá, dù là hướng dương, hoa hồng, tám ngà, đều là của ta. Không ai có quyền đem máu của ông cha đi dâng hiến, vết nhơ nhòe trang sử. Lũ tội đồ khom lưng cống sứ, làm ô danh, tủi nhục giống rồng tiên. Bọn Bắc Phương luôn ôm mộng bá quyền, luôn thu tóm, hả hê cười đón nhận. Hoàng dân nghe cha. Lời hịch truyền hôm nay đầy uất hận. Từ cha ông, từ sông núi nghìn thu, dòng máu thiêng từ rừng rú thâm u, nơi hải đảo, kinh thành hay xóm vắng. Kiếp lưu vong đời tha phương chịu nặng, hay đọa đầy trên mảnh đất quê hương. Hãy thét vang cùng truy diệt bạo cường, đang chiếm trệ ngồi buôn dân bán nước. Toàn dân ta kẻ sau người trước, không cúi đầu khiếp nhược khoanh tay. Ta làm chủ đất này, ai được quyền mua bán? Lãnh thổ thiêng liêng nghìn năm chói dạng là của toàn dân. Dù bể dâu biến đổi phong trần, ta vẫn đứng trên bờ dâu bể. Ải Nam Quan còn sôi huyết lệ, bản dốc dòng khóc hận đêm thâu. Đảo Hoàng Sa ngơ ngác tủi sầu, thay đổi chủ sóng đen màu uất nghẹn. Đất nước ta toàn vẹn, nào ai dám cắt chia? Sao giờ đây thịt xẻ xương lìa, giang sơn đầy vết máu? Đảng vong nô, một phường thảo khấu, lấy máu dân tô thắm màu cờ, làm nhục cha ông, dâng hiến cõi bờ, rồi ngất ngưởng nơi ba đình chuốc rượu.
dân tộc ta mấy nghìn năm trường cửu, lẽ nào đâu khuất phục lũ xài lang. Lời hịch đã rền vang, quyện hồn thiêng sông núi. Hãy ngẩng đầu cao, chuyển xoay hận tủi, thành cuồng phong trung đại khối toàn dân. Giành lại non sông, dù phải hiến thân, vì đại nghĩa, tâm nguyện chung cứu nước. Đá phải mềm, vì chân ta cứng bước, và đời ta, nguyên thủy vẫn lòng son. Trời phương Nam, đất Việt phải còn, đến muôn nghìn năm nữa. Lời hịch hôm nay tiếng vang thành lửa, đang soi đường dẫn hướng ta đi, đòi lại quê hương thoát cảnh suy vi. Dân tộc Việt, trời phương Nam, tự chủ. Hãy lên chiến quyết chiến trước những nước lên hòa, hãy lên chiến quyết chiến. Yeah.